Xin chào tất cả anh em. Trong video ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu một chút về chỉ huy Tôn Tử, một trong những chiến lược gia vĩ đại nhất của thế giới. Biết một điều cũng đủ đứng trên vạn người. Tôn Vũ, sinh vào khoảng năm 545 trước công nguyên, là một danh tướng kiệt xuất của nước Ngô ở cuối thời Xuân Thu. Ông nhờ cuốn binh thư của mình mà được gọi là Tôn Tử, và thường hoạt động ở nước Ngô nên được gọi là Ngô Tôn Tử để phân biệt với Tôn Tẫn. Sau khi chiến tranh nổ ra ở nước Tề, ông đã đến nước Ngô và dành hầu hết thời gian cho việc nghiên cứu binh pháp và thực sự nổi tiếng với cái tên binh pháp Tôn Tử. Khoảng 512 trước công nguyên, Tôn Tử đầu quân cho nước Ngô, phụng sự vua Hách Lỗ với vai trò của một vị tướng và nhà chiến lược. Kinh nghiệm trận mạc thôi thúc ông viết ra các chiến lược của mình trong cuốn binh pháp Tôn Tử, một tuyệt tác binh thư giá trị của Trung Quốc. Binh pháp Tôn Tử đã trở nên rất nổi tiếng, được tham khảo và nhắc đến thường xuyên trong các triều đại sau đó, đặc biệt là trong thời chiến quốc hỗn loạn, khoảng 575-221 trước công nguyên, ngay sau thời Xuân Thu. Trong suốt cuộc đời của mình, Tôn Tử không chỉ đạt được những chiến công lừng lẫy mà còn để lại kho tàng tri thức quý giá về binh pháp, đặc biệt là cuốn binh pháp Tôn Tử. Vỏn vẹn 13 chương và 5.000 những phản ánh đầy đủ triết lý quân sự của ông. Binh pháp Tôn Tử bao gồm hầu hết tất cả các lý thuyết quân sự như chiến lược, tâm lý học, khí tượng học và địa hình. Ngoài ra, nó cũng bao gồm chính trị, kinh tế, lịch sử, triết học, văn học và khoa học tự nhiên. Vì vậy, sau khi công bố, các chính trị gia Trung Quốc, chiến lược gia, nhà triết học, nhà văn đã tham khảo nó và coi đó như một phần quan trọng của chiến lược quân sự. Đáng chú ý, nó còn lan rộng ra cả thế giới. Ngay từ thời nhà Đường, nó đã được biết và đọc bởi người Nhật. Ngày nay, các lý thuyết và ý tưởng của binh pháp Tôn Tử thường được sử dụng trong quá trình ra quyết định trong hoạt động kinh doanh hiện đại và quản lý xã hội. Theo binh pháp Tôn Tử, trạng thái cao nhất mà một lực lượng quân đội tinh nhuệ cần phải đạt được đó chính là chinh phục đối thủ mà không cần phải chiến đấu. Có nghĩa là chiến thắng vẻ vang nhất chính là không cần phải sử dụng một người lính nào. Trong sự nghiệp quân sự của mình, Tôn Tử đã trực tiếp chỉ huy 5 trận đánh và chính 5 trận chiến để đời này đã góp phần đưa tên tuổi của ông bất hủ cùng với thời gian. Tháng 12 năm 512 trước công nguyên, khi đó Ngô Vương là Hạp Lư ra lệnh cho Tôn Tử chỉ huy quân tiêu diệt hai nước nhỏ là nước Trung Ly và nước Từ. Trong lần cầm quân đầu tiên này, Tôn Tử đã xuất sắc hạ gọn hai nước trên, đồng thời thừa thắng chiếm được Đắc Thư thuộc nước Sở, lập công lớn được Ngô Vương ban thưởng. Lần chỉ huy thứ hai, năm 511 trước công nguyên, Tôn Vũ lại thống lĩnh ba quân cùng Ngũ Tử Tư, Bá Hy đi chinh phạt nước Sở bởi lý do nước Sở từ chối không chịu trao thanh bảo kiếm, Trạm Lư cho Ngô Vương Hạp Lư. Dưới quyền chỉ huy của Tôn Vũ, quân Ngô đánh 2 trận thắng cả hai, chiếm được 2 xứ Lục và Tiềm thuộc đất Sở. Lần chỉ huy thứ ba, năm 510 trước công nguyên, lúc này giữa nước Ngô và nước Việt, lần đầu tiên xảy ra một cuộc chiến tranh quy mô lớn mà sử sách còn ghi lại, đó là cuộc đại chiến Huệ Lý. Trong cuộc chiến lần đầu tiên, Tôn Tử đã đưa ra cách dụng binh Quý Hồ Tinh bất Quý Hồ Đa trong cách đánh trận. Do vậy, chỉ với 3 vạn quân với phép dụng binh tài tình của mình, Tôn Tử đã đánh bại 16 vạn quân nước Việt. Lần chỉ huy thứ tư, năm 509 trước công nguyên, xảy ra cuộc đại chiến Dư Chương giữa nước Ngô và nước Sở. Khi đó, vua Sở sai con trai là công tử Tư Thường và công tử Tư Phàm dẫn đại quân tiến đánh nước Ngô nhằm báo thù nỗi nhục mất đất năm xưa. Một lần nữa, Ngô Vương Hạp Lư lại giao cho Tôn Tử cầm quân chống giặc. Lần này, Tôn Tử khôn khéo vòng tránh đội quân chủ lực của công tử Tư Thường, dùng lối đánh vua hồi tập kích doanh trại bắt sống công tử Tư Phàm. Quân Sở từ thế mạnh chuyển sang thế yếu, cầm cự chưa đầy 1 tháng phải rút chạy về nước. Lần chỉ huy thứ 5, hai nước Ngô, Sở một lần nữa xảy ra chiến tranh vào ngày 18 tháng 1 năm 506 trước công nguyên. Sử sách gọi đây là cuộc chiến Bách Cử. Đây là cuộc chiến tranh lớn nhất trong lịch sử hai nước. Lần này, quân Sở huy động 25 vạn quân tiến đánh nước Ngô, khí thế báo thù rất sôi sục. Theo kế của Tôn Tử và Ngũ Tử Tư, vua Ngô bí mật liên kết với hai nước nhỏ là Đường và Sái
làm thành viên liên minh chống Sở. Khi tác chiến, Tôn Tử triệt để lợi dụng địa hình thuận lợi của hai nước đồng minh để triển khai chiến thuật khống chế chính diện, tập kích vua hồi Mạn Sườn của mình. Sau 5 lần giao chiến với quân Sở, Tôn Tử đều giành thắng lợi. Cuối cùng, 3 vạn quân Ngô đã phá tan 25 vạn quân Sở, buộc Sở Vương phải tháo chạy. Với 5 trận đánh để đời này, uy danh và tài thao lược quân sự của Tôn Tử lừng lẫy khắp thiên hạ. Sau khi về đến nước Ngô Hạp Lư, luận công ban thưởng, xem ai là người có công đầu trong việc đánh Sở. Người có công đầu chính là Tôn Tử. Ngô Vương Hạp Lư muốn trọng thưởng nhưng Tôn Tử không nhận. Vừa không muốn làm quan, cũng không muốn nhận một xu nào. Hạp Lư đưa tặng mấy xe vàng lụa. Khi đi đường, Tôn Tử đều đem ban phát cho những người dân nghèo khổ, không giữ lại một xu nào. Ông ung dung trở về núi non, tiếp tục viết bộ binh pháp để đời của mình. Vậy còn trong tựa game Rise of Kingdom này, Tôn Tử sẽ có những điểm gì nổi bật giúp cho các bạn có thể tận dụng tối đa sức mạnh thực sự của vị tướng này? Đầu tiên, các bạn có thể sở hữu ngay vị tướng này nếu các bạn chọn khởi đầu cho mình một nền văn minh Trung Quốc. Tôn Tử là một vị tướng có 3 tài năng chính. Thứ nhất là bộ binh, rất giỏi chỉ huy quân bộ binh trong Rise of Kingdom. Thứ hai là đồn trú, một chỉ huy rất mạnh mẽ trong việc bảo vệ thành phố, cờ, pháo đài. Tiếp theo là kỹ năng, một trong những điểm mạnh về gây sát thương trong tựa game Rise of Kingdom này. Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu kỹ hơn về kỹ năng nổi bật của vị tướng này. Ở kỹ năng đầu tiên, gây sát thương diện rộng hay còn gọi tắt là AOE, một kỹ năng được đánh giá là top 1 trong tựa game Rise of Kingdom. Ở kỹ năng thứ hai sẽ giúp cho Tôn Tử có thể phòng thủ một cách mạnh mẽ ngay từ giai đoạn đầu game. Ở kỹ năng thứ ba, chúng ta sẽ có những chỉ số tăng có lợi khi chỉ huy này dẫn dắt quân bộ binh. Và ở kỹ năng thứ tư, đây là một trong những kỹ năng thực sự rất mạnh trong tựa game Rise of Kingdom, vì nó gây lượng sát thương kỹ năng rất lớn cho những chỉ huy có điểm mạnh về sát thương kỹ năng. Và ở kỹ năng này sẽ luôn phù hợp khi chỉ huy này đi cùng những chỉ huy bộ binh khác có chuyên môn về sát thương kỹ năng. Nâng cấp đầy đủ 4 kỹ năng đầu tiên, bạn sẽ mở khóa kỹ năng thứ 5 hay còn gọi là chuyên môn chỉ huy. Và ở vị tướng Tôn Tử này, mở khóa chuyên môn sẽ gia tăng hệ số sát thương cho kỹ năng đầu tiên. Về cây tài năng để đế chính, các bạn có thể tham khảo một cây tài năng như thế này. Lưu ý, chỉ huy phụ không cần cây tài năng này nhé. Về kết hợp tướng ở giai đoạn đầu game, các bạn có thể ghép cặp Tôn Tử cùng những chỉ huy sau. Chỉ huy đầu tiên, Bior Ironside. Trong trường hợp này, Bior sẽ là chỉ huy đi chính và Tôn Tử sẽ là chỉ huy đi phụ. Ghép cặp này là tốt nhất và tiết kiệm nhất cho những người chơi ít nạp và không nạp trong Rise of Kingdom. Ngoài ra, các ghép cặp cùng các chỉ huy bộ binh khác cũng rất là tốt, ví dụ như là Mundell, Berilet hoặc là Osman, một chỉ huy mid-job lãnh đạo. Tiếp đến một trong những ghép cặp cao cấp hơn mà mình muốn đề xuất với các bạn, đó chính là chỉ huy Charlemaster cùng với Tôn Tử, Byhurt cùng với Tôn Tử. Bước sang K2, Tôn Tử sẽ được sử dụng ít đi và thay thế vào đó là những ghép cặp chỉ huy mạnh hơn mà các bạn có thể tham khảo những ghép cặp như sau: Alex Tôn Tử, Alex Charlemaster, Charlemaster và Byhurt. Đề xuất của mình là các bạn nên sử dụng một cặp chỉ huy Charlemaster cùng với Byhurt với bộ kỹ năng cho cả hai là 5511. Đây là một cái giải pháp rất là tiết kiệm và tốt nhất cho F2B. Như vậy là trong video ngày hôm nay, chúng ta đã cùng tìm hiểu một chút về chỉ huy Tôn Tử, cũng như là những điểm nổi bật của chỉ huy này có trong tựa game Rise of Kingdom. Video đến đây là hết rồi, hy vọng các bạn sẽ có được những thông tin bổ ích. Và nếu như các bạn đang tìm hiểu về tựa game Rise of Kingdom, nó sẽ là một khởi đầu tốt khi các bạn biết được điểm mạnh của Tôn Tử trong trò chơi này. Nếu như các bạn thấy hay, hãy nhấn ủng hộ cho mình một like và một đăng ký kênh. Chúc các bạn một ngày vui vẻ.